Xin chào các bạn. Năm 1969, tàu Apollo 11 của Hoa Kỳ đã đưa 3 phi hành gia đặt chân lên mặt trăng thành công. Đây là một cột mốc vĩ đại trong lịch sử nhân loại, được nhắc đến cho đến tận ngày nay. Thế nhưng, đã có rất nhiều tranh cãi rằng liệu sứ mệnh tốn kém và vĩ đại này liệu có phải sự thật. Trong video, chúng ta sẽ cùng vén bức màn bí mật và giải đáp một thắc mắc rằng liệu sứ mệnh Apollo 11 chỉ là một vở kịch giả dối hoàn hảo hay là một kỳ tích vĩ đại đã bị hiểu nhầm. Vào ngày 25 tháng 5 năm 1961, Tổng thống John F. Kennedy tuyên bố với Quốc hội Mỹ rằng Hoa Kỳ sẽ cam kết đưa một người lên mặt trăng và đưa người đó an toàn trở về trái đất trước khi thập niên này kết thúc. Mục tiêu này được đặt trong bối cảnh chiến tranh lạnh và cuộc đua vũ trụ giữa Mỹ và Liên Xô. Việc đạt được người lên mặt trăng sẽ là chiến thắng biểu tượng và công nghệ lớn của Mỹ. Tổ chức NASA được giao trọng trách cho chương trình Apollo đã được triển khai từ đầu những năm 1960, chuẩn bị các phương tiện, công nghệ để thực hiện mục tiêu đó. Trong sáng ngày 16 tháng 7 năm 1969, lúc 9 giờ 32 phút theo giờ miền đông của Bắc Mỹ, tại trung tâm không gian Kennedy, ở bang Florida, Mỹ, tên lửa Saturn V mang theo tàu vũ trụ của Apollo 11 được phóng lên từ bệ phóng LC-39A. Mang theo 3 phi hành gia gồm Neil Armstrong, chỉ huy, Buzz Aldrin, phi công mô đun mặt trăng và Michael Collins, phi công mô đun chỉ huy. Tên lửa Saturn V gồm 3 tầng chính, tầng S1C gồm 5 động cơ F1 cung cấp lực đẩy mạnh mẽ lên cao. Tầng S2 và tầng S4B đưa tàu vào quỹ đạo trái đất rồi tiếp tục thực hiện lệnh chuyển quỹ đạo Translunar Injection, tạm dịch là bắn tàu ra khỏi vòng trái đất hướng tới mặt trăng. Sau khi phóng, tàu đạt quỹ đạo tạm quanh trái đất, sau đó tầng S4B được kích hoạt để đưa tàu vào đường bay tới mặt trăng. Để vượt qua lực hấp dẫn quỹ đạo của trái đất, NASA cần một tên lửa mạnh hơn gấp 100 lần so với tên lửa đẩy Mercury đã đưa phi hành gia người Mỹ đầu tiên vào quỹ đạo năm 1961. Tên lửa Saturn V có kích thước bằng một tàu khu trục của Hải quân, chứa lực đẩy 7,5 triệu pound và có thể đưa các phi hành gia Apollo 11 đạt vận tốc tối đa 25.000 dặm trên giờ. Để cung cấp năng lượng cho toàn bộ sức mạnh đó, tên lửa Saturn V đã được đổ đầy gần 1 triệu gallon dầu hỏa, oxy lỏng và hydro lỏng. Michael Newfield, quản lý cấp cao tại khoa lịch sử không gian của Bảo tàng Hàng không và Vũ trụ Quốc gia Smithsonian, cho biết việc kích hoạt động cơ để Saturn V là khoảnh khắc căng thẳng trên Apollo 11. Ông cho hay, nếu tên lửa Saturn V phát nổ trên hoặc gần bệ phóng, sức công phá của nó sẽ tương đương với một vũ khí hạt nhân cỡ nhỏ. Các thao tác Transposition and Docking, tạm dịch là xoay, tách và ghép mô đun được thực hiện bởi mô đun chỉ huy, Command Module và mô đun dịch vụ, Service Module, ghép nối với mô đun mặt trăng, Lunar Module, rồi tách khỏi tầng S4B. Cả thế giới đều hầu như nín thở theo dõi trên sóng truyền hình quá trình phóng này. Liên Xô cũng rất hoài nghi lịch trình của Mỹ vì quá tham vọng. Bản thân họ cũng đã phóng tàu thăm dò không người lái Luna 15, 3 ngày trước khi Apollo 11 cất cánh. Để đảm bảo quá trình phóng Luna 15 không gặp trục trặc khi có đụng độ với Apollo 11, Liên Xô đã theo dõi sát sao tàu, nhưng không phát trực tiếp quá trình bay của Apollo 11 lên sóng truyền hình trong nước. Chỉ khi quá trình phóng tàu Apollo 11 vào không gian thành công, phía Liên Xô không những không bác bỏ mà còn gửi lời chúc mừng. Sau khi Saturn V vào không gian, tàu vũ trụ đã đi vào quỹ đạo trái đất ở độ cao gần 193 km so với bề mặt. Sau một vòng bay quanh hành tinh, động cơ J2 tầng S4B đã được kích hoạt, đưa các phi hành gia Apollo ra khỏi quỹ đạo gần trái đất và bay theo quỹ đạo hướng tới mặt trăng. Hành trình tàu Apollo 11 mất khoảng 3 ngày để tới quỹ đạo mặt trăng. Khi tới gần mặt trăng, tàu Apollo 11 tách khỏi tầng đẩy cuối cùng của Saturn V, nó thực hiện một lần đốt động cơ để giảm tốc, chuyển từ quỹ đạo ban đầu sang quỹ đạo mặt trăng hình ellipse. Khi ở trong quỹ đạo mặt trăng, hai phi hành gia Neil Armstrong và Buzz Aldrin xuống mô đun mặt trăng để hạ cánh, trong khi Michael Collins tiếp tục ở lại trong mô đun chỉ huy ở quỹ đạo. Ngày 20 tháng 7 năm 1969, mô đun mặt trăng hạ cánh tại vùng biển yên bình, Mare Tranquillitatis, trên mặt trăng. Khoảng 6 giờ sau đó, Armstrong bước xuống bề mặt mặt trăng và tuyên bố câu nổi tiếng, đây là một bước đi nhỏ của một con người, nhưng là một bước nhảy vọt khổng lồ của nhân loại. Armstrong và Aldrin tiến hành các hoạt động ngoài tàu như thu thập mẫu đất đá mặt trăng và đặt các thiết bị thí nghiệm, ví dụ như laser phản xạ, máy đo địa chấn để đo đạc mặt trăng. Họ ở trên bề mặt khoảng 2 giờ 30 phút cho lần đi bộ đầu tiên. Sau đó, họ khởi động lại mô đun để cất cánh từ mặt trăng. Sau khi cất cánh từ mặt trăng, mô đun mặt trăng tái hợp với mô đun chỉ huy, cả 3 phi hành gia bắt đầu hành trình về trái đất. Chuyến bay kết thúc ngày 24 tháng 7 năm 1969 với việc mô đun chỉ huy thực hiện splashdown, hạ áp lực xuống đại dương tại vùng biển Thái Bình Dương. Tổng thời gian sứ mệnh là khoảng 8 ngày 3 giờ 18 phút. Ngay từ khi sự kiện diễn ra, đã có không ít người nghi ngờ rằng toàn bộ chuyến đổ bộ chỉ là một vở kịch được dàn dựng trong bối cảnh căng thẳng của chiến tranh lạnh. Việc Mỹ thắng bằng cách lên mặt trăng là động lực lớn để dàn dựng. Như Bassibro nhận định, trong phần lớn giai đoạn đầu của cuộc đua vũ trụ, Liên Xô đã dẫn trước Hoa Kỳ, nhưng cuối cùng, Liên Xô chưa bao giờ có thể đưa tàu vũ trụ có người lái lên mặt trăng, chứ đừng nói đến việc hạ cánh xuống bề mặt. Có ý kiến cho rằng, vì Liên Xô không thể làm được điều này, Hoa Kỳ cũng không thể phát triển công nghệ để làm được điều đó. Đầu tiên,
Trong các nghi ngờ, một trong những chi tiết gây tranh cãi nhất là lá cờ Mỹ dường như phấp phới trên mặt trăng. Câu hỏi này được thắc mắc vì trên mặt trăng không có không khí nên không có gió. NASA sau đó đã giải thích rõ ràng rằng lá cờ không hề rung động như trên trái đất. Thực tế, đây là loại cờ đặc biệt được thiết kế riêng cho sứ mệnh. Thay vì để cờ buông thõng, các kỹ sư đã gắn thêm một thanh ngang bên trên để giữ cho cờ luôn mở rộng. Khi hai phi hành gia Neil Armstrong và Buzz Aldrin cắm cờ xuống, họ gặp chút khó khăn trong việc kéo thanh ngang này hết cỡ, khiến bề mặt cờ bị nhăn và tạo hiệu ứng gợn sóng trong các bức ảnh trông như thể đang tung bay trong gió. Một nghi vấn khác thường được nhắc đến là trong ảnh chụp không hề thấy các ngôi sao. Rick Feinberg, phát ngôn viên của Hiệp hội Thiên văn học Hoa Kỳ, đã lý giải rằng tất cả các bức ảnh của phi hành gia đều được chụp trong điều kiện ban ngày trên mặt trăng. Bề mặt mặt trăng phản chiếu ánh sáng mặt trời rất mạnh, trong khi các bộ đồ phi hành gia màu trắng lại có độ phản quang cao. Vì vậy, để chụp rõ hình ảnh người và cảnh vật, máy ảnh phải sử dụng tốc độ phơi sáng rất ngắn, khiến những ngôi sao mờ trên bầu trời hoàn toàn không thể hiện lên trong khung hình. Một số người hoài nghi còn cho rằng hướng đổ bóng trong các bức ảnh là sai lệch, cho thấy có nhiều nguồn sáng như thể được quay trong phim trường. Tuy nhiên, các nhà khoa học chỉ ra rằng dù mặt trời là nguồn sáng chính, ánh sáng của nó cũng bị phản xạ từ bề mặt mặt trăng. Bề mặt này vốn đầy bụi và có độ phản chiếu cao, khiến ánh sáng bị tán xạ khắp nơi, làm cho những vùng bóng tối trong ảnh vẫn có thể nhìn thấy được các vật thể mờ. Hiện tượng đó hoàn toàn tự nhiên và không cần đến bất kỳ đèn sân khấu nào. Tuy vậy, những người cố gắng phản đối việc đổ bộ mặt trăng này quên mất một điều: nhiều quốc gia như Liên Xô, Nhật, Ấn Độ và các nhà thiên văn nghiệp dư đều có theo dõi, ghi nhận tín hiệu, hình ảnh từ các sứ mệnh Apollo. Người theo dõi sát sao là Liên Xô, họ đã giám sát các sứ mệnh tại quân đoàn truyền dẫn không gian của họ, nơi được trang bị đầy đủ các thiết bị thu thập thông tin tình báo và giám sát mới nhất. Vasily Mishin, trong một cuộc phỏng vấn cho bài báo chương trình Mặt trăng bị chững lại, mô tả cách chương trình Mặt trăng của Liên Xô đã suy yếu sau cuộc đổ bộ của Apollo. Tại Anh, đài quan sát Jor-el Bank, kính viễn vọng đã được sử dụng để quan sát sứ mệnh vì nó đã được sử dụng nhiều năm trước đó cho Sputnik. Còn một nghi vấn nữa đó là vì sao Mỹ không còn lên mặt trăng nữa? Câu trả lời thực ra rất đơn giản, chủ yếu vì chi phí cao, đòi hỏi ngân sách rất lớn. Sau chương trình Apollo, chi phí cho các nhiệm vụ phức tạp và dài hạn trở nên khó được Quốc hội chấp thuận hơn. Ngoài ra, việc Mỹ sa lầy vào chiến tranh Việt Nam cũng khiến thay đổi ưu tiên chính trị và khoa học, sự quan tâm của công chúng giảm đi với các kế hoạch sau này của Apollo. Các tai nạn của các chuyến bay Apollo kế tiếp khiến cho NASA không dám liều lĩnh phóng tên lửa nữa, các quy trình bảo vệ an toàn được tăng lên và kéo dài hơn. Những điều trên thúc đẩy NASA ưu tiên những vấn đề mới hơn như bay lên sao Hỏa, phóng kính thiên văn James Webb và việc tập trung vào các mục tiêu khoa học mới tại mặt trăng, chẳng hạn như tìm kiếm và khai thác nước đá ở các cực. Trải qua hơn nửa thế kỷ, phần lớn các nghi vấn đều đã được khoa học giải thích thấu đáo. Những hình ảnh, mẫu vật và dữ liệu từ 6 sứ mệnh hạ cánh lên mặt trăng của chương trình Apollo vẫn tiếp tục được kiểm chứng và sử dụng trong nghiên cứu khoa học ngày nay. Dù những thuyết âm mưu vẫn tồn tại trong một bộ phận nhỏ công chúng, phần đông giới khoa học và quan sát viên quốc tế đều đồng thuận rằng Apollo 11 thực sự đã đánh dấu lần đầu tiên con người đặt chân lên mặt trăng không phải là một vở diễn, mà là một cột mốc thật sự trong lịch sử nhân loại.